ở tuổi thiếu niên thì việc đạt thành tích với mình khá là dễ dàng, nhưng mà khi càng lớn mình lại càng cảm thấy bị tụt lại. Mình nhận ra rằng mình không hề giỏi như mình nghĩ. Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Đoàn Gia Thành, năm nay 21 tuổi và hiện tại mình đang là một vận động viên boxing của đội tuyển Hồ Chí Minh. Mình đã theo đuổi boxing được gần 8 năm. Năm Thành được 13 tuổi, Thành được triệu tập vào đội tuyển boxing thành phố Hồ Chí Minh. Năm đó thì gia đình Thành cũng khó khăn, Thành cũng không có còn nhỏ, không có đi xe được. Còn lúc đó thì mình cũng mới ra trường, còn trẻ cũng còn sung sức, còn nhiệt huyết. Hai thầy trò đèo nhau từ quận 7 lên tới quận 11 lên nhà tập luyện thể thao Phú Thọ để tập luyện và chuẩn bị với trẻ toàn quốc. Mưa gió gì cũng đi hết, một ngày là hai bữa, sáng chiều. Thành tích đầu tiên khi mà mình đầu quân cho tuyển Hồ Chí Minh là mình được huy chương vàng giải trẻ năm 2019. Vì đó là giải đầu tiên mình đánh nên mình không đặt nặng thành tích, chỉ thoải mái lên đài và đánh thôi. Trong gia đình thì ba mình là người tự hào nhất vì ba có một niềm đam mê võ thuật chung với mình. Ba thì rất là ủng hộ mình và hay khoe mình với các cô chú anh chị trong họ hàng. Sau 2 năm kể từ tấm huy chương vàng ở giải trẻ thì ba mình mắc Covid và qua đời sau 2 tháng điều trị ở bệnh viện. Mình vẫn tiếp tục với boxing vì đó là đam mê mà ba mình để lại và mình dần coi đó là một phần trong cuộc sống của mình. Nhưng mà càng tiếp tục thì mình thấy việc theo đuổi nó càng trở nên khó khăn hơn. Đấu boxing thành tích cao được chia làm 2 lứa tuổi. Một là lứa tuổi dưới 18, mình sẽ được xếp với những bạn sàn tuổi với mình. Còn từ 19 tuổi trở lên thì mình phải xếp cặp với những người có kinh nghiệm hơn mình 5, 10 và thậm chí là 15 năm. Nên là khi lên lứa tuổi thi đấu mới, mình đã trắng tay ở 2 giải quốc gia. Khi mình là vận động viên của đội tuyển boxing thành phố rồi á, thì mình phải duy trì cái thành tích. Giống như là Thành thì nó hơi thiếu may mắn một xíu. Khi mà các bạn thi đấu á, tầm 2 đến 3 năm mà các bạn không có thành tích á, thì mình sẽ bị liệt vào một cái danh sách gọi giống như là một danh sách đen. Còn ở giải trẻ cứ đánh là có giải. Giờ thì chật vật lắm cũng không được giải gì. Mình chỉ biết tiếp tục tập luyện nhưng mọi thứ vẫn dậm chân tại chỗ. Cảm giác nó rất là lạc lõng và vô định. Và cơ hội cuối của mình là ở giải quốc gia năm 2024. Và ở giải này mình bắt buộc phải có huy chương nếu không muốn bị loại khỏi đội tuyển. Mình có thể sẽ mất đi chỗ nuôi dưỡng đam mê và gắn bó với mình từ nhỏ đến giờ. Mình cũng bắt đầu lo và sợ. Mình không biết mình còn đủ khả năng để tiếp tục không nữa. Nhưng nghĩ lại thì chính mình đã chọn boxing mà. Mình vẫn luôn sống và tập luyện cùng nó. Không có boxing thì mình không còn là mình nữa. Hồi đó ba cũng hay nói, trong cuộc đời của võ sĩ không lúc nào cũng toàn là chiến thắng. Mình vẫn luôn chăm chỉ và nghiêm túc với boxing. Và việc mình cần phải làm đó là đối diện và bước lên sàn thi đấu.
khi chiến thắng được trận đó thì mình đã rất tự tin vào bản thân của mình tin vào bản thân mình nhiều hơn. Mình nghĩ nếu ba còn ở đây và chứng kiến trận đấu đó thì ba rất vui và tự hào về mình. Không ngờ từ giai đoạn đó thì Thành trưởng thành rất là nhiều. Bây giờ Thành rất là hay, rất là biết điều chỉnh tốc độ và điều chỉnh cái chiến thuật trong cái trận đấu của mình, không bị cuốn theo đánh của đối thủ nữa. Mình tin rằng với sự nỗ lực, chăm chỉ và tin vào con đường mình đã chọn thì khó khăn nào mình cũng sẽ vượt qua. Mình là Đoàn Gia Thành và đó là cách mình vượt trên giới hạn.